Dạ vâng, xin kính chào toàn thể tất cả anh em trong nghề nhôm kính. Ngày hôm nay tôi sẽ giới thiệu với toàn thể tất cả anh em trong nghề nhôm kính một dòng sản phẩm là máy cắt nhôm hai đầu Factor 55. Một trong sản phẩm là thế hệ mới nhất, là đầy đủ tất cả những tính năng thế hệ mới nhất. Và ngoài ra thì đối với sản phẩm này thì là nó phù hợp với tất cả anh em mới vào nghề nhôm kính, điều kiện kinh tế còn khó khăn, vốn không có, thì là đối với sản phẩm này nó rất là phù hợp với anh em. Và ngày hôm nay tôi sẽ giới thiệu với anh em đây một sản phẩm thì là giá thành vô cùng rẻ và rẻ không ngờ luôn. Anh em có thể là muốn biết giá thành như nào có thể anh em liên hệ với số điện thoại của em Lượng ở bên trên màn hình. Dạ vâng, đối với loại dòng sản phẩm thế hệ mới này thì là đang hiện tại sử dụng là lưỡi cắt của Nhật, đường kính là 450. Đấy, và sản phẩm này thì đang sử dụng hệ thống là motor một đầu máy là 1,5 kW, thế hệ mới cao cấp. Và dòng hàng này thì motor là có tích hợp thêm cổ bi ở motor, về thế là nó sẽ chạy ổn định và hoạt động tốt hơn rất là nhiều so với một số dòng hàng rẻ trên thị trường là không có cổ bi. Tí nữa tôi sẽ là chỉ cho anh em là sự khác biệt dòng hàng có cổ bi và không cổ bi ở chỗ nào, để anh em có thể là đi tham khảo xem máy để có thể mình phân biệt được đâu là loại dòng hàng cao cấp và đâu là loại dòng hàng rẻ. Đấy, thì đối với dòng hàng này thì sẽ cắt được hai góc. Góc chúng ta đang quan sát ở đây đó là góc 45 độ. Đấy, và góc thứ hai của sản phẩm này đó là cắt được là thêm một góc nữa, đó là góc 90 độ ạ. Đấy là chuyển góc tự động bằng piston luôn. Chúng ta muốn cắt 45 hay 90 là chúng ta chỉ cần thao tác trên bàn điều khiển này thôi. Tất cả hệ thống bàn điều khiển này thì đều được chuyển hóa tiếng Việt hết rồi. Vì thế là rất là dễ sử dụng cho anh em. Đấy, anh em nhìn qua thôi là mình đã hiểu về máy rồi. Đấy, cắt 45 hay 90 anh em chỉ cần thao tác vặn nút thôi là tự động piston sẽ đẩy góc và chuyển góc đi chính xác chuẩn góc chúng ta muốn cắt. Đấy, và đối với loại sản phẩm này thì nó cắt được tất cả các loại nhôm luôn anh em ạ. Sinh pha ví dụ dày 2 ni cũng cắt được, hay là như kiểu Việt Pháp PMA cũng cắt được. Ngoài ra cả nhôm cỏ cũng cắt được luôn. Đấy, về thế là anh em sử dụng mà có thể là kinh tế vốn khó khăn hạn hẹp thì sử dụng cái thằng này thì là giá thành thì nó rất là hợp lý luôn. Đấy, thì đối với loại dòng hàng này thì là tất cả máy là đầu bên trái là cố định anh em ạ. Đầu máy bên phải là mình di chuyển được. Mình muốn cắt kích thước bao nhiêu mình sẽ mở chốt hăm hơi đấy ra này. Đấy, sau đó anh em sẽ di chuyển này. Đấy, anh em di chuyển, anh em sẽ nhìn thấy kim chỉ thước ở đây. Đấy, kim chỉ thước ở đây. Đấy, tất cả dòng hàng cao cấp này của chúng tôi thì đều tích hợp thêm hệ thống kính núp anh em ạ. Đấy, anh em có thể quan sát nhìn kim chỉ thước nó sẽ rõ ràng hơn rất là nhiều. Đấy, và ngoài ra hỗ trợ thêm đèn nét anh em này. Anh em làm buổi đêm có thể bật công tắc đèn nét này lên. Đấy, để có thể mình soi có thể là nhìn số nó rõ ràng hơn rất là nhiều. Đấy, một số những cái bác có thể là cũng nhiều tuổi tầm 40 50 thì sử dụng cái hệ thống đèn soi này rất hiệu quả. Đấy, và ngoài ra tất cả là máy đây, thước này anh em này, nó đều là bằng inox hết. Và thước này nó đều có cây ốp nhôm bảo vệ này. Về thế thước của nó rất là thẳng anh em ạ. Một số dòng hàng rẻ là thước người ta sẽ bắn trực tiếp vào thành máy luôn, nó không có cây ốp nhôm này. Về thế thước của nó hay bị phồng và hay bị cong. Đấy, còn thằng này thước của nó là ốp nhôm, về thế thước nó rất là thẳng luôn anh em ạ. Đấy, đầu máy thứ hai thì cũng đều có giá đỡ nhôm này, rồi cũng có chốt hạm hơi này, giống hệt máy 08 luôn. Đấy, đôi bảng điều khiển của nó là trượt đi trượt lại được anh em này, trượt đi trượt lại được giống 08 luôn. Vì thế là nó rất hiện đại. Đối với con máy này thì là tổng thể là thân máy của nó là liền khối luôn anh em này. Anh em xem, liền khối luôn. Và tổng thể là nó chiều dài là 4,5 mét. Đấy là dòng hàng Factor 5 năm bản full option. Nó tích hợp thêm tủ điện to anh em này. Đấy, trông nhìn đặt vào xưởng nó rất là quy mô, rất là hoành tráng luôn. Đấy, tích hợp thêm tủ điện to. Đấy. Và ngoài ra thì anh em thấy là tất cả cái giá đỡ nó là những con năn này thứ rồi. Nó rất hiện đại luôn này. Đấy, nó đều có là con năn đỡ thành này. Đấy, ngoài ra là giá đỡ phụ này. Đấy, tất cả hệ thống sản phẩm của chúng tôi đang sử dụng hệ thống là màu sơn, là nó là màu sơn tĩnh điện 100%. Và đó là đang là sử dụng là chủ đạo cái gam màu là màu xanh ngọc lục bảo, là một trong những sản phẩm là gam màu là độc quyền của bên công ty chúng tôi. Không có bất kỳ công ty nào trên thị trường là làm sử dụng về màu sơn này. Nếu mà người ta có sử dụng thì đó là công ty nhái thôi. Đấy, và đây là dây xích đường sau anh em này. Dây xích đường sau đợt trước một số video chúng tôi đã đứng thử cho anh em xem rồi đấy. 8-90 cân là đứng lên vô tư thoải mái luôn anh em ạ. Nó rất là chắc chắn, rất là bền luôn. Đấy, đây là hệ thống là piston đẩy góc và chuyển góc anh em ạ. Nó đẩy góc chuyển góc hoàn toàn bằng piston này luôn. Đấy, và ngoài ra máy thì nó có hai piston để hỗ trợ đẩy lưỡi. Một piston khí này, một piston dầu này. Có piston dầu hỗ trợ lưỡi đẩy ra nó êm hơn, nó tịnh tiến dần đều, nó không bị giật, không bị ba vía. Đấy, anh em xem này, hệ thống ca đường dầu hiện đại chưa? Đấy, rất hiện đại luôn. Đây là sản phẩm ca đường dầu là chỉ có công ty Factor mới có thôi anh em ạ. Đấy, hệ thống khi đổ dầu vào là nó đều có thêm hệ thống màng lọc này. Đấy, hệ thống màng lọc. Đấy, khi dầu nó hút lên rồi thì nó đều có thêm hệ thống màng lọc thứ hai nữa. Đấy,
Ngoài ra nguồn hơi vào nó đều có qua hệ thống cốc lọc không khí này, để nó lọc bỏ tất cả những bụi bẩn hơi nước đi. Đấy, để đảm bảo an toàn cho hệ thống piston hoạt động lâu dài. Đấy, và tiếp theo chúng ta quan sát về trong hệ thống tủ điện ạ. Vâng. Ui, anh em xem tủ điện này. Đấy, tủ điện của nó thì khỏi phải nói luôn anh em ạ. Nó rất an toàn luôn. Đấy, hai motor là có 2 át luôn này anh em này. Rồi 2 cục khởi này, rồi chống đảo pha này, rồi cầu chì này, rồi một số những tham ơ nhiệt này. Đấy. Anh em hệ thống điện tất cả chúng tôi đều được đánh số thứ tự hết, A, B, C rồi U1, V1 đầy đủ hết luôn anh em ạ. Và tất cả hệ thống điện chúng tôi cam kết cho anh em là 100% dây bọc và 100% bằng đồng luôn. Đấy. Còn nếu mà anh em về nhà mà kiểm tra hệ thống motor bằng nhôm thì chúng tôi xin cẩu máy về và đền tiền gấp là 10 lần cho anh em luôn. Đấy, đây là hình thức là máy cắt nhôm 2 đầu là Factor 5 năm thế hệ mới nhất. Và ngày hôm nay tôi sẽ chỉ cho anh em để anh em biết được là đâu là motor là tích hợp thêm cổ bi cao cấp và đâu là motor thường. Đây là cái con Factor là 5 năm của chúng tôi mà đã tháo chụp ra rồi để anh em quan sát. Đấy, cái dòng hàng Factor 5 năm này thì là nó tích hợp thêm cổ bi ở đây anh em này. Đấy, nó có hỗ trợ thêm cổ bi ở đây thì motor nó sẽ chạy ổn định hơn rất là nhiều. Đấy, anh em thấy rằng là cái khu vực này là nó liền luôn này, nó có cổ bi ở đây luôn. Đấy, còn một số dòng hàng rẻ đây anh em này. Đấy, dòng hàng rẻ motor nó kiểu như này này. Đấy, motor của nó ở trong đây là nó là trục như này luôn. Ở đây nó không có cổ bi ở đây. Đấy, anh em thấy xem chưa, nó không cổ bi ở đây. Vì thế đối với loại này thì nó rất là yếu. Sử dụng cái loại này thì lưỡi nó hay bị đảo và độ ổn định không cao. Đấy, còn thằng này nó tích hợp thêm hệ thống là cổ bi ở đây này. Đấy. Đấy, và ngày nay tôi sẽ test thử máy cắt nhôm thử cho anh em xem. Đấy. Cắt thử nhôm sinh pha cho anh em xem. Đấy, thằng này đang là góc là 45 này, muốn chuyển về 90 là chúng ta vặn nút 90 thôi. Đấy là tự động là máy chuyển về 90. Đấy, đầu tiên là khởi động máy thử cho anh em xem mà nghe tiếng máy này. Đấy, kẹp piston này, khởi động motor này. Đấy, anh em nghe thấy tiếng máy của nó rất là khỏe luôn. Đấy. Đấy, khi cắt là tự động là chụp xuống là che để C, đưa cắt đưa ra. Đấy, cái dòng hàng cao cấp tích hợp thêm cổ bi, vì thế là nó rất là ổn định anh em ạ. Đây, piston à, 2 piston của nó rất là to luôn. Đấy, piston kẹp rất là chắc chắn. Piston của nó là nó có nguồn hơi vào và nguồn hơi ra anh ạ. Đấy, vì thế là mình quá trình mình chỉnh cái thứ mình làm việc nó rất là tiện. Đấy, tôi sẽ cắt thử nhôm sinh pha cho anh em xem. Đấy, anh em xem một số cái đây thành phẩm đấy ạ. Đấy, đây là vết cắt đây anh em này. Anh em xem đấy, nhôm sinh pha thứ là dày là 1,8 này. Đấy, vết cắt của nó rất là ngọt, rất là sắc mịn luôn. Đấy, tất cả sản phẩm này đều sử dụng lưỡi cắt của Nhật hết. Chúng tôi sẽ đều bảo hành cho anh em trong vòng là trong thời gian đầu 6 tháng đầu tiên mà bị vấn đề ba vía, móp nhôm, nổ nhôm thì chúng tôi sẽ đổi mới hoàn toàn cho tất cả anh em. Đấy, thì đây nó là dòng hàng máy Factor 5 năm thế hệ mới nhất và một trong sản phẩm được khách hàng tin dùng rất là nhiều. Ngoài ra công ty chúng tôi còn cung cấp tất cả các loại dòng hàng để sản xuất cửa nhôm cửa nhựa khác như kiểu máy cắt nhôm 2 đầu 08, 08M, 09, 09S, máy phay đầu đố, máy ép góc và máy đột dập. Đấy, quý vị anh chị và bạn nào có nhu cầu có thể liên hệ với số điện thoại của em Lượng ở bên trên màn hình 0972 709 182 hoặc số điện thoại Vina là 0942 709 182. Xin cảm ơn tất cả anh em đã quan tâm theo dõi video.